cho nền kinh tế lớn thứ hai thế giới. Trong khi đó, ông Uông Tiến Linh, 71 tuổi, hiện đang phải làm việc 10 giờ mỗi ngày. Mặc dù đã về hưu, với mức lương hưu khoảng 100 nhân dân tệ mỗi tháng, ông Uông buộc phải làm thêm những công việc lặt vặt khác để kiếm thêm thu nhập. Hoa Long Giang từ thập kỷ qua đã chứng kiến tỷ lệ sinh thấp và mức lãi suất khá cao. Lực lượng lao động bị thu hẹp dẫn đến ngân sách đóng góp cho lương hưu của địa phương cũng giảm theo, trong khi số người già cần hỗ trợ tăng. Hiện nay, Hạ Long Giang có một khu vực lương hưu lớn nhất trong tất cả 31 khu vực pháp lý cấp tỉnh, ở mức 2,4% GDP. Đây cũng là nơi có tỷ lệ sinh thấp nhất và lương hưu trung bình cũng ở mức thấp nhất. Các chuyên gia dự đoán, với tốc độ thoái hóa dân số như hiện nay, quỹ hưu trí nhà nước Trung Quốc có thể cạn kiệt vào năm 2035. Sẽ cần đầu tư nhiều hơn vào lĩnh vực phúc lợi xã hội và an sinh xã hội, đặc biệt là trong việc cải cách hệ thống lương hưu, không chỉ là hệ thống lương hưu mà cụ thể là tuổi nghỉ hưu và tiền thưởng lương hưu. Với 11 tỉnh của Trung Quốc đang bị thâm hụt ngân sách lương hưu, các nhà phân tích cho rằng ngày càng nhiều người già chắc chắn sẽ bị đẩy trở lại vào nghề lao động. Ngay cả khi chính phủ không chính thức kéo dài tuổi nghỉ hưu. Sau gần 2 thập niên hạn hán, những đợt mưa bão liên tục kéo dài trong những tháng đầu năm nay đã mở ra cơ hội mới cho một bộ phận người dân Mỹ. Đó là tìm thấy vàng dưới lòng các con sông suối, nhất là ở khu vực miền Bắc của bang California, nơi từng là trung tâm khai thác vàng vào thế kỷ 19. Albert Foster là người đi rừng vàng nghiệp dư. Những tháng gần đây, với một số dịch vụ cơ sở, anh đã đi khảo sát và phát hiện có một chữ lượng vàng nhất định nằm dưới lòng một số sông suối ở khu vực miền Bắc bang California. Đây là một thành phố ở đây mà tôi chia sẻ về vùng đáy, nhưng đã có được gần đầy vàng rồi, có thể có thêm nhiều vàng nữa ở dưới đáy hồ này. Đây là một ngày may mắn đối với anh Albert. Chỉ trong chưa đầy 5 phút, anh cùng đồng nghiệp đã có được lượng vàng thô giá khoảng 50 đô la Mỹ. Theo anh Albert, những trận mưa lũ liên tiếp thời gian vừa qua đã giúp anh có được cơ hội này. Chính xác là nước đã giúp di chuyển những kim loại này về đây, nhưng chỗ này chẳng hạn, trước đây chẳng có gì, nó có thể đã được khai thác hết, nhưng giờ nó bị vùi lấp là đã có nhiều đợt lũ cuốn vàng những khu vực này. Theo các chuyên gia, hai thập kỷ hạn hán đã biến đất, đặc biệt ở khu vực ven các con sông suối bị đổi ra và dễ dàng bị thổi trôi, mang theo vàng ở chỗ đó. Khi có những đợt mưa bão khổng lồ, lượng mưa đổ xuống đã rửa trôi thành bờ của các con sông và cuốn những hạ lưu mang theo vàng như đầu vốn đã từng xảy ra trước đây. Đó là lý do vì sao đã phát hiện chất lượng vàng ở đáy con sông này. Vào thế kỷ 19 đến đầu thế kỷ 20, bang California vốn từng là một vùng đất hoang vu, cũng như trở nên tấp nập với hàng sáu người đổ về khai thác vàng. Những mỏ vàng lớn cùng với những điểm thu mua vàng ở đó giờ vẫn còn hiện hữu ở nhiều nơi. Ở thời điểm đó, người ta ước tính khoảng 80% chất lượng vàng ở bang California đã bị khai thác. Nhưng các chuyên gia gần đây cho rằng chất lượng vàng của bang này hiện còn rất lớn và mới chỉ được khai thác khoảng 15%. Những phát hiện mới này có thể sẽ lại tạo ra một làn sóng đi tìm vàng mới ở đây, nhưng nó đã từng diễn ra cách đây 2 thế kỷ. Người mình có biết gì Việt Nam bài viết. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau đến với câu chuyện là làn sóng đi tìm vàng của Mỹ. Và trong phần cuối của Việt Nam hôm nay chúng ta sẽ di chuyển đến nước Pháp và hãy cùng xem chiếc thềm khai mạc tới liên hoan phim Cannes năm nay có điều gì thú vị.